Sau khi nhận khá nhiều yêu cầu làm tổng hợp mấy khứa tham gia dự án Blue Lock thì tôi đã làm xong rồi đây. Dù mới hôm nào vừa chê cái animation của nó, nhưng mà thôi, mang tiếng vắt sữa nên vắt cho chót. Không nói nhiều nữa, vào việc chính thôi. Người đầu tiên được tôi nhắc đến chắc chắn phải là main Isagi Yoichi. Là một người hâm mộ Noah, cậu đã luôn cố gắng để trở thành giống vậy. Tuy nhiên, năm 2 khi thi đấu cho đội bóng của trường và suýt nữa lọt vào giải quốc gia, cậu đã có những suy nghĩ hơi ích kỷ. Và chính những suy nghĩ này đã làm bước đệm cho cậu sau này tham gia vào dự án Blue Lock với thứ hạng 299. Cậu đã đánh bại Kira trong trò đầu tiên, người cậu nghĩ không thể nào vượt qua được. Nếu so với những người top đầu thì kỹ năng của cậu không bằng, thế nhưng cậu lại làm tốt hơn bất kỳ ai trong việc lợi dụng họ thành bàn đạp cho mình vươn lên. Với kỹ năng Meta Vision và Spatial Awareness được phát triển xuyên suốt thời gian tại Blue Lock, cậu đã vượt qua những đối thủ nặng ký như Baro, Nagi, Shido, Bachi và đứng ngang hàng với Rin. Thứ hạng của cậu thay đổi khá là nhiều. Đầu tiên là 299, sau đó là 274, 265, tụt xuống 267, rồi nhảy vọt lên 15, rồi hạng 1, tụt lại xuống 5, 4, 2 và hiện tại lại là 1. Sau tất cả thì cú em này đã trở thành kiểu người lý tưởng mà Igo muốn. Từ một thằng nhóc trông cũng ngoan đến thằng hơi rồ sẵn sàng lợi dụng người khác, hoặc thậm chí dùng bản thân để giành chiến thắng. Đã nói đến Isagi thì phải nói đến đối thủ của cậu, Kira Ryosuke. Ban đầu thì cậu được xem là một tiền đạo trẻ đầy triển vọng của Nhật Bản. Ở lúc tranh suất giải quốc gia, cậu đại diện cho trường Matsukaze Kokuo và đã ghi được bàn thắng cuối cùng. Cứ nghĩ là một thằng khó nhai trong Blue Lock, nhưng ai có ngờ bị out từ trò đầu tiên, bại trận trước người bị mình đánh bại. Vì out sớm nên kỹ năng đặc biệt cũng chưa được tiết lộ. Với thứ hạng 289 bị out thì đổ lỗi như đứa con nít với những lý thuyết ai cũng biết trong bóng đá. Và văn của mấy thằng luôn cho mình là giỏi, tao mạnh, tao đỉnh, tao có tài, không được loại tao. Tiếp đến, thằng được fandom gọi là con cưng của tác giả, còn lý do thì tôi không biết. Igarashi Gurimu, hay còn được gọi là thằng nhà sư do ở chùa. Lý do chơi bóng là không muốn sống như nhà sư thật. Lý tưởng thì có, nhưng nền tảng thì không. Trước khi tham gia Blue Lock, cậu chỉ là một cầu thủ thuộc trường cao trung Namusan Gaku với kỹ thuật kém, yếu tố tiền đạo gần như bằng không với thứ hạng chót bảng. Không hiểu lý do thằng này được chọn lắm. Ban đầu ai cũng nghĩ thằng này bị loại sớm thôi. Nhưng với kỹ năng Malaysia Dribbling, kéo dài thời gian phạm lỗi đã giúp cậu bám trụ lâu. Nhìn thì vô dụng nhưng đôi khi cũng có ích. Ví như chặn được bóng của Nagi ở trận Team V và Z. Cũng giúp được Shido và Kunigami ghi bàn dù không đáng kể lắm. Bảo giúp cũng không hẳn. Ở trận với PSG cũng làm khó được Rin được đôi chút. Tuy nhiên người ta bảo là ăn bẩn thì sống lâu, nhưng chơi bẩn thì không. Xuất phát điểm ở 300, sau đó là 275, 108, 76. Ở trận đấu với PSG, do chơi bẩn bị phát hiện rồi bị Noah cho lượn. Hiện tại đang nằm ở hạng 36 khi chap 299 được click. Raichi Jingo, một thằng nóng tính không kém gì Shido. Raichi không phải thiên tài bóng đá, cũng chẳng được huấn luyện bài bản từ nhỏ. Hồi trung học thi đấu cho trung học Ikari Gaoka. Tất nhiên cậu chẳng có thành tích nổi bật nào cả, nhưng lúc nào cũng lao vào sân như một con thú, đá hết sức, chơi hết mình và không ngán bất kỳ ai. Bắt đầu với thứ hạng 294, nhưng khác với mấy thằng yếu thế khác, dù yếu vẫn đi khinh thường đồng đội và hơi bị tự tin vào bản thân. Dù BL đào tạo ra những tiền đạo ích kỷ nhất thì lối chơi của Raichi có chút thiên về tiền vệ phòng ngự, box to box, tập trung việc bảo vệ khung thành và hỗ trợ. Ngoài ra cậu còn có kỹ năng man marking, nói nôm na dễ hiểu là dùng tính cách khó chịu để gây cản trở đối thủ đến mức họ bực. Ví như Reo từng bị thẻ vàng do bị cậu khiêu khích, hay kìm hãm Mark tới mức bắt buộc họ phải chuyển. Nhờ khả năng này, cậu được Noah cho một slot vào đội hình Bastard Munchen. Thứ hạng của anh cũng thay đổi khá nhiều, từ 294 lên 270, xuống 272, vọt lên 95, 20, 23 và hạng 21 sau trận với PSG. Vẫn trong top được tranh suất World Cup. Kuwon Wataru. Nhắc tới thằng này thì thứ tôi nhớ sẽ là việc nó phản bội vì lợi ích bản thân. Cũng hợp tư tưởng của Igo đi. Không có thành tích nổi bật, cậu khi còn đá cho trung học Kosaka đã mơ tưởng về giải quốc gia. Bắt đầu với thứ hạng 293 với kỹ năng vertical jump là 68cm. Và tư duy chiến lược tốt đã giúp anh vượt qua vài vòng. Ban đầu, Kuon đóng vai trò lập kế hoạch chiến thuật, tận dụng sự hiểu biết của mình để giúp đội Z thi đấu hiệu quả. Còn lúc cảm thấy không ổn thì quay lưng bỏ đi. Và như tôi đã nói ban nãy, chơi bẩn thì không sống lâu. Thứ hạng từ 293 lên 269, 265, cuối cùng dừng lại tại 97. Bachira sinh ra trong một gia đình có mẹ là nghệ sĩ.
Điều này giúp cậu từ nhỏ đã có tư duy sáng tạo khác biệt. Khi còn nhỏ, Bachida đã bị bạn bè xa lánh vì phong cách chơi bóng quá khác thường, đầy kỹ thuật, ngẫu hứng, thích vượt qua đối thủ thay vì phối hợp an toàn. Trước khi vào Blue Lock, Bachida chơi cho trung học Namikaze. Dù không quá nổi bật, nhưng cậu luôn là cầu thủ đáng chú ý nhờ vào kỹ thuật đi bóng và khả năng dè dắt phi thường. Sau trận giữa đội trắng và đỏ, do bị hai thằng top 1 kích thích, nên cậu đã lột xác và chơi tốt hơn trước. Về mặt kỹ năng thì Bachida cũng không hề kém cạnh gì ai. Khả năng dê bóng đỉnh cao đánh lừa đối thủ với những động tác giả, gây khó khăn cho họ, xoay người trên không và những kỹ năng chuyển bóng cao siêu giúp đồng đội ghi được bàn. Thậm chí cậu có thể vào được flow, và khi vào được thì các kỹ năng cậu có còn được nâng tầm hơn nữa. Về thứ hạng thì 290, 265, dần dần tụt xuống 268, 270, vọt lên lại 16, 7, 2 và liên tục thay đổi 2, 4, 3 năm. Sau giải Neo Ego hiện tại, cậu đang top 5. Kunigami lớn lên với niềm đam mê bóng đá và ảnh hưởng mạnh mẽ từ nhiều siêu sao trên thế giới. Cậu muốn trở thành một người hùng trên sân cỏ, một cầu thủ vừa mạnh mẽ vừa có đạo đức, không gian lận hay chơi bẩn, giống như những cầu thủ vĩ đại mà cậu ngưỡng mộ. Trước khi vào Blue Lock, Kunigami đã thi đấu tại trường trung học Seido nhưng không quá nổi bật trên bản đồ bóng đá Nhật Bản. Khi được chọn vào dự án, cậu có thứ hạng là 291. Dù tiến rất xa trong Blue Lock, Kunigami bất ngờ bị loại ở vòng tuyển chọn thứ hai sau khi thất bại trong trận đấu với Rin Itoshi. Tuy nhiên, cậu đã chọn tham gia vào chương trình Wild Card. Không ai biết chính xác điều gì đã xảy ra trong Wild Card, nhưng khi Kunigami quay lại, cậu đã trở thành một kẻ ích kỷ chỉ nghĩ tới bản thân. Về mặt kỹ thuật, cậu sở hữu cái chân trái đáng sợ, có thể tung ra những cú sút xa tới 28m. Thậm chí dù cách 40m vẫn có thể. Lối chơi của cậu tập trung vào việc sút xa, tận dụng thể lực để tranh chấp. Kunigami sau Wild Card đã phát triển thành một cầu thủ hai chân, có thể sút và xử lý bóng tốt bằng cả hai chân, giống với phong cách của Noel Noah. Cậu cũng có khả năng man mark, dùng để áp đảo người khác và vào được flow. Thứ hạng bắt đầu là 291 đến 266, 268 và khi ở hạng 50, cậu đã không qua được vòng 2. May nhờ vào Wild Card để trở lại đạt được hạng 5 và hiện tại sau công bố bảng lương cậu đã ở top 8. Okuhito Iemon là một trong những cầu thủ ít được nhắc đến trong Blue Lock, nhưng lại đóng vai trò khá quan trọng trong giai đoạn đầu của dự án. Không giống như các tiền đạo khác, Iemon chủ yếu đảm nhận vị trí thủ môn, dù cậu vốn không phải là người gác đền chuyên nghiệp. Trước khi vào Blue Lock, Iemon là một cầu thủ trung học chơi cho Cao Trung Motoki ở vị trí tiền đạo. Cậu bước vào Blue Lock hạng 298 trên 300. Dù không phải thủ môn chuyên nghiệp, Iemon lại có phản xạ khá tốt và khả năng phán đoán tình huống ổn định, cứu được nhiều bàn, trong đó cản được cú sút phạt từ Reo. Không có kỹ năng đặc biệt khiến cậu cũng out từ vòng loại 2, với các hạn lần lượt là 298, 272, 271 và 101. Tiếp tới là anh chàng hay được gọi là công chúa do đẹp còn tóc dài. Hyoma Chihiri được xem là một thiên tài bóng đá thi đấu cho trường tài chính Lacoste, nổi bật với khả năng tăng tốc cực nhanh và kỹ thuật xử lý bóng tốt. Cậu từng được coi là một trong những tiền đạo triển vọng nhất Nhật Bản, có cơ hội vươn xa và phát triển sự nghiệp chuyên nghiệp. Tuy nhiên, Chihiri đã bị chấn thương dây chằng đầu gối, khiến cậu lo sợ rằng nếu tái phát, sự nghiệp bóng đá của mình sẽ chấm dứt mãi mãi. Vì vậy, dù có tài năng, Chihiri dần trở nên nhút nhát, không dám chờ hết sức, thậm chí còn có ý định từ bỏ bóng đá. Ban đầu cậu xuất phát với thứ hạng 292, 274 đến 266, dần dần thay đổi và tự tin lại nên thứ hạng càng lúc càng tốt, nhảy vọt lên 44, 8, 5, 7 và hiện tại là 6. Kỹ năng chính của cậu nằm ở tốc độ. Cậu được xem như là người nhanh nhất trong Blue Lock và chính nhờ điều đó cậu đã vượt mặt được nhiều người để ghi bàn. Ngoài ra, Chihiri được Chris hướng dẫn phát triển 44 độ Red Panther Sniper để thực hiện cú sút cách khung thành 44 độ. Jin Gagamaru, một trong những cầu thủ có lối chơi đặc biệt nhất của Blue Lock với phong cách chơi đầy ngẫu hứng. Trước khi tham gia Blue Lock, cậu chơi cho Cao Trung Yaseki. Bắt đầu với thứ hạng cũng khá thấp là 296. Cậu sau vài vòng đầu đã phát triển thêm kỹ năng thủ môn nhờ phản xạ và kỹ năng của mình. Và như đã nói thì cha này có lối chơi cực ngẫu hứng, còn nói theo kiểu tôi là dị ạ. Nhờ vào khả năng kiểm soát cơ thể tốt mà cậu có thể vặn mình như một cái lò xo. Bản dịch Việt Nam nó thế thật đấy. Ngoài ra cậu còn biết sử dụng một kỹ thuật khá lạ mà ít khi sử dụng là Scorpion Kick. Đặt hai tay xuống đất và giật mạnh gót để chạm bóng. Giải thích ngắn gọn thôi. Ngoài ra cậu cũng có thể vào được flow. Về thứ hạng lần lượt là 296, 267, 269, 88, 10, 13, 18 và hiện tại là 12.
Naruhaya với lý do chơi bóng để đổi đời, do gia đình có 4 anh chị em và bố mẹ của cậu đều đã mất. Bóng đá là con đường duy nhất để Naruhaya có thể thoát khỏi cuộc sống nghèo khổ, nhưng không có một tài năng bẩm sinh nên chỉ xếp hạng 297 lúc mới vào. Trước khi tham gia Blue Lock, cậu chơi cho Cao Trung Kano Gakuen. Kỹ năng chơi bóng đơn, cũng không có kỹ năng cá nhân vượt trội, thậm chí tốc độ hay thể chất cũng bình thường. Cái duy nhất cậu làm tốt là kỹ năng di chuyển vào điểm mù của đối thủ để vượt qua họ, nhưng điều đó là không đủ để cạnh tranh với những con quái vật thực thụ. Naruhaya bị loại trong vòng tuyển chọn thứ hai sau khi thua trận trong trận đấu 2v2. Thứ hạng từ 297, 273, 274, cuối cùng dừng ở 38. Yudai Imamura, một trong những cái tên ít được nhắc đến nhất trong Blue Lock. Và điều này cũng phản ánh đúng thực lực của cậu ta, 295. Một cầu thủ hoàn toàn tầm thường, không có gì nổi bật. Trước đây, cậu thi đấu cho Trung học Thương mại Chiyadio. Sau khi vào Blue Lock thì vào Team Z và bị loại ở vòng thứ hai, với thứ hạng từ 295 lên 271, 273 và dừng ở 104. Hibiki Okawa. Trước khi tham gia Blue Lock, Okawa từng là cầu thủ trụ cột của đội bóng trung học. Anh được mệnh danh là Atsubai của trường trung học Seno. Nghe cũng oách đấy chứ. Thậm chí cậu còn được xếp ở hạng 254. Về mặt kỹ năng thì cậu có thể sử dụng chip shot, bản pha ke của gyro shot do lực yếu hơn. Thêm nữa, cậu còn có kỹ năng đánh lừa thủ môn để sút. Dù vậy, cậu đã bị loại trừ từ vòng đầu tiên do team Izai không qua được vòng loại. Tiếp tới là thành viên duy nhất trụ được của team Izai, Iki Niko, một trong những cầu thủ thông minh và đáng gờm nhất của Blue Lock. Trước khi vào Blue Lock, cậu là cầu thủ của trường Wasure Nagusa Gakuen. Không giống như 299, cậu bé khác tham gia chương trình Blue Lock, Niko lại từng là một tiền vệ. Dù có lối chơi khá giống Isagi, nhưng cậu có xuất phát điểm ở hạng 255. Ngay từ đầu, cậu đã sử dụng đầu óc thông minh với khả năng đọc trận đấu và kiểm soát chiến thuật cực kỳ tốt. Cậu còn có thể chặn đường chuyền của Chido, điều mà chỉ từng có Rin làm được. Điều này khiến cho Niko, dù không có kỹ năng bóng nào cao siêu, vẫn trụ vững cho tới hiện tại. Từ 255 đã vọt tới 63, 14, 11 và hiện tại là 15. Shohei Baro không chỉ là một cầu thủ tài năng mà còn là một trong những cá tính mạnh nhất của Blue Lock. Không như nhiều cầu thủ khác tham gia Blue Lock để tìm kiếm sự phát triển, Baro ngay từ đầu đã tin rằng mình chính là số 1 và coi tất cả những người khác chỉ là phụ tá. Trước khi vào Blue Lock, Baro đá cho trung học Akudo Gakuen. Baro khi bước vào đấu trường Blue Lock, cậu đã được xếp hạng 250. Vì luôn quá tự cao nên cậu đã thất bại trước đội Isagi và chấp nhận thay đổi tư duy đi tới chút. Thay vì khinh thường và kệ đồng đội thì giờ biết cách lợi dụng đồng đội để nâng tầm bản thân. Từ một kẻ chỉ biết cắm đầu chạy và sút đến một trong những thằng top đầu. Kỹ năng chủ yếu của cậu là sút và tấn công. Cậu cũng có sử dụng các skill động tác giả để đánh lừa đối thủ và được hướng dẫn phát triển stealth kill shot, dùng đồng đội mình như rào chắn cản tầm nhìn thủ môn để sút cũng như sử dụng được flow. Là một trong những cầu thủ được đánh giá cao, thứ hạng của cậu có sự thay đổi kinh khủng khi từ 250 lên được 18, 5 và đã từng đạt hạng 1. Sau đó tụt dần xuống 3 và hiện tại là 4. Junichi Wanima bắt đầu ở hạng 273. Trước khi vào Blue Lock, cậu từng chung đội với Chigiri. Cậu luôn nghĩ mình và em trai Keisuke là một bộ đôi tiền đạo sinh đôi rất mạnh. Về khả năng thì nó lại chỉ có tác dụng khi chơi cùng Keisuke, gọi là eye contact, đúng nghĩa trao đổi bằng mắt đấy. Nhưng khi Keisuke bị loại thì cậu cũng chật vật để theo kịp người khác. Hiện tại cậu vẫn trụ lại được ở hạng 30, trước đó là 233, 74, 28 và 29. Đã có anh thì phải có em, Keisuke Wanima khi mới đến Blue Lock. Anh là thành viên của đội W với hạng 232. Với thứ hạng cao như thế thì ai cũng sẽ trụ lại, nhưng kỹ năng duy nhất chính là eye contact với anh trai nên cậu cũng bị loại ngay vòng đầu tiên do team W không qua được. Zantetsu Tsurugi xếp hạng 241. Dù không phải là người có kỹ thuật cá nhân tốt nhất, nhưng lợi thế tốc độ và thể lực giúp cậu trở thành một mối đe dọa nguy hiểm khi có khoảng trống. Và chắc chắn rồi, kỹ năng chủ yếu của anh nằm ở tốc độ, và sau đó anh sẽ kết hợp với cú sút chân trái để ghi bàn. Nhờ thuận chân trái mà anh còn trở thành tiền vệ cánh xuất sắc. Nhìn hạng thì cao nhưng kỹ năng cũng không quá xuất sắc, nên thứ hạng cũng tầm 241, 223, 53, 24, 20 và hiện tại là 19. Mikage Reo sinh ra trong một gia đình siêu giàu với tổng tài sản 750 tỷ 800 triệu yên, nơi mọi thứ cậu muốn đều có thể dễ dàng đạt được.
Tuy nhiên, thay vì tiếp tục con đường kinh doanh mà cha mẹ định sẵn, Reo lại có một ước mơ khác, vô địch World Cup. Dù bắt đầu trễ nhưng cậu lại được xem như là thiên tài, vì làm gì cũng giỏi. Vào Blue Lock với thứ hạng 250, ở Reo là một cầu thủ xuất sắc nhưng chưa tìm thấy một đồng đội lý tưởng cho mình cho tới khi gặp Nagi Seishiro, một thiên tài bóng đá bẩm sinh nhưng lại lười biếng. Kỹ năng đặc biệt của cậu là The Chameleon, bắt chước kỹ năng của người khác. Reo cũng có sử dụng được cả Meta Vision nhưng không tốt bằng Nico hay Isagi. Sau khi tham gia Blue Lock, cậu nhận ra rằng mình phải mạnh mẽ độc lập thay vì dựa dẫm vào người khác. Cậu quyết định tự tìm con đường của riêng mình, trở thành một cầu thủ đa năng hơn thay vì chỉ là người kiến tạo cho Nagi. Nhờ thay đổi mà cậu vẫn bám trụ được, chứ không bị loại sau khi bị Nagi bỏ rơi. Hiện tại cậu đang ở top 7 sau giải Neo Eagle. Trước đó là 250, 222, 10, 6, 9 và 16. Tiếp tới là Nagi. Trước khi tham gia Blue Lock, Nagi chỉ là một học sinh trung học vô cùng lười biếng, thích sống một cuộc đời đơn giản, không muốn tốn quá nhiều công sức vào bất cứ thứ gì. Dù lười biếng, thế nhưng cậu lại chơi bóng cực kỳ tốt, thậm chí được xem như là thiên tài. Sau khi thua, cậu muốn trở nên mạnh hơn, muốn tự mình vươn lên đỉnh cao. Đây là khoảnh khắc Nagi thực sự bắt đầu đam mê bóng đá, thậm chí tách khỏi Reo, tự lập trong vòng tuyển chọn thứ hai và tiếp tục phát triển theo cách riêng của mình. Khi tham gia Neo Egoist League, Nagi gia nhập câu lạc bộ Anh, mài dỗ kỹ năng để trở thành một tiền đạo toàn diện hơn. Anh có rất nhiều kỹ năng khác nhau như First Touch Pass, Juggling Shot, Black Hole Trap, Chap Shot. Nói chung là nhờ khả năng kiểm soát bóng tốt nên anh có thể sử dụng nhiều kỹ năng để đánh bại người khác. Dù đã từng vào flow, nhưng flow của Nagi lại bị đánh giá không hoàn chỉnh. Hiện tại, cậu đang ở top 24, nguy cơ đối mặt với việc bị loại. Ryusei Shido, một kẻ điên chơi bóng theo bản năng, không quan tâm đến đội hình hay chiến thuật mà chỉ thích thể hiện bản thân theo cách điên rồ nhất. Với phong cách chơi đầy ngẫu hứng, thể lực vượt trội và kỹ năng dứt điểm quái dị, với Shido, bóng đá không đơn thuần chỉ là một môn thể thao mà là một trận chiến, nơi kẻ mạnh nghiền nát kẻ yếu bằng những bàn thắng đẳng cấp. Nhờ các kỹ năng và lối chơi độc đáo, cậu đã được anh trai Rin chọn vào đội U20. Cậu có thể thực hiện được nhiều động tác khó mà chỉ ít người có thể làm được, và cũng là số ít vào được flow hoàn chỉnh. Và Shido không được giới thiệu từ đầu, cậu được nhắc ở vòng 2 với hạng 111. Những vòng tiếp tới cậu đều ở trong top 5, đã từng rơi xuống 16 nhưng nhanh chóng quay trở lại top đầu. Jin Kiora là một trong những tiền đạo tiềm năng trong dự án Blue Lock. Cậu xuất hiện ở rank 21 nhưng lại không xuất hiện quá nhiều. Trước khi tham gia dự án Blue Lock, cậu thi đấu cho trường trung học Murasame. Kiora tồn tại qua những vòng đấu khắc nghiệt nhờ tốc độ, những đường chuyền tốt và khả năng chơi bóng thông minh của mình. Cậu không tạo ra những khoảnh khắc quá hoành tráng nhưng luôn biết cách lợi dụng sơ hở của đối thủ để tiến lên. Lần thứ hai, rank cậu được công bố chính là tại giải Neo Eagle với hạng 22. Nanase Nijiro từng thi đấu cho Cao Trung Rainbow trước khi tham gia Blue Lock. Nanase xuất hiện lần đầu khi giới thiệu những người còn lại trong vòng tuyển chọn thứ hai. Anh không phải là một cầu thủ có kỹ năng cá nhân quá nổi bật, nhưng lại sở hữu sự chăm chỉ, tinh thần đồng đội và một tư duy chiến thuật khá linh hoạt. Nanase vượt qua vòng tuyển chọn thứ hai nhờ khả năng thích nghi với đồng đội và nỗ lực phát triển bản thân. Trong quá trình này, anh dần nhận ra rằng nếu chỉ dựa vào tinh thần đồng đội, anh sẽ không thể tồn tại trong một môi trường cạnh tranh khốc liệt như Blue Lock. Nanase bắt đầu tìm kiếm phong cách chơi riêng thay vì chỉ hỗ trợ người khác. Về thứ hạng thì ban đầu là 99, 29, 24 và hạng vừa chót để ở lại sau giải Neo Eagle là 23. 2G lần đầu tiên xuất hiện trong vòng tuyển chọn thứ hai, sau đó trong giải Neo Egoist. 2G gia nhập câu lạc bộ FC Barça của Tây Ban Nha, nơi anh thi đấu ở vị trí tiền đạo. Vì không xuất hiện nhiều nên thông tin kỹ năng cũng không có. Nhìn chung cậu vẫn là một cầu thủ tốt, với hạng bắt đầu là 19, 31 và hiện tại là 32. Ranze Kurona, trước đây anh từng chơi cho trung học Kiri Kizan, là một cầu thủ tốc độ cao và có tư duy hỗ trợ chiến thuật. Kurona đóng vai trò quan trọng trong các trận đấu vì cậu có khả năng định vị được vị trí bất lợi cho đối thủ lẫn đồng đội. Cậu cũng xuất hiện sau vòng loại thứ hai. Tham gia Blue Lock, Kurona đã thay đổi từ một cầu thủ chỉ biết hỗ trợ thành một cầu thủ có khả năng tạo đột biến nhiều hơn. Mặc dù anh vẫn thiên về phong cách chơi đồng đội. Nói chung dù hạng cao nhưng cậu cũng không được thể hiện quá nhiều. Bắt đầu với rank 4, sau đó là 13, 12, 16 và hiện tại là 18. Reiji Hiragi, trước khi tham gia Blue Lock, anh thi đấu cho trường cao trung Goko. Reiji Hiragi nổi bật với phong cách chơi dựa trên phân tích dữ liệu, chiến thuật và gài bẫy đối thủ. Sau vòng loại thứ hai, cậu được xếp hạng 22 rồi bị tụt xuống dần từ 26, 28 cho đến cuối cùng là 29.
Dù vậy, khi tham gia Blue Lock, Reiji Hiragi đã thay đổi thành một cầu thủ tăng cường khả năng đọc tình huống nhanh hơn, thay vì chỉ dựa vào dữ liệu có sẵn. Việc được rèn luyện tại Sunshine City có thể giúp anh trở thành một cầu thủ phát triển kỹ năng tốt lên. Taiga Sunzaki xuất hiện sau khi vượt qua vòng loại thứ 2, xếp hạng 100. Tham gia Blue Lock, Sunzaki tập trung vào việc ghi bàn và tạo ra cơ hội cho đồng đội. Anh được đánh giá là có khả năng đọc trận đấu và di chuyển thông minh trên sân. Sau khi vượt qua các vòng tuyển chọn, Sunzaki được phân vào đội Sunshine City trong Neo Egoist League. Mặc dù chỉ là cầu thủ dự bị, anh có cơ hội học hỏi và phát triển dưới sự huấn luyện của các huấn luyện viên hàng đầu. Tetsu Sokura xuất hiện sau khi vượt qua vòng loại thứ 2, xếp hạng 20. Trong Blue Lock, Sokura tham gia Team White và vượt qua vòng này, trở thành một trong những tiền đạo còn lại sau vòng tuyển chọn thứ 2. Sau khi vượt qua các vòng tuyển chọn, Sokura tham gia đội FC Barca trong Neo Egoist League. Ngoài ra cũng không còn thông tin gì khác và chưa được thể hiện kỹ năng gì đặc biệt. Akira Endoji sau khi vượt qua vòng 2, anh xếp hạng 59, xuất hiện lần đầu ở chương 93. Ngoài ra không được thể hiện gì thêm. Hiện tại anh đã tham gia vào đội PXG. Aiki Himizu xuất hiện lần đầu khi vượt qua vòng loại thứ 2, xếp hạng 77. Tham gia Blue Lock, các pha chơi của anh đều liên quan đến một số dạng động tác giả. Anh sử dụng các động tác giả không chỉ để dê bóng qua đối thủ, mà còn để sử dụng bản thân như một mồi nhử, khiến các cầu thủ tập trung vào anh trong khi đồng đội của anh không bị chú ý. Anh hiện đang là thành viên của câu lạc bộ FC Barca trong Neo Egoist League và hạng cũng thay đổi lên 30. Sau công bố bảng lương thì đang ở 31. Aoshi Tokimitsu sau khi vượt qua lần tuyển chọn thứ 2, cậu đã ở một bậc rank top đầu. Tuy nhiên từ hạng 3 cậu đã tụt dần xuống 23, 20 và hiện tại là 25. Trước khi vào Blue Lock, cậu đá cho trường trung học Daruma Azuma. Sau khi tham gia Blue Lock, từ một cầu thủ nhút nhát, Tokimitsu đã chứng minh rằng ngay cả những người thiếu tự tin nhất cũng có thể phát triển thành những tiền đạo hàng đầu. Với sức mạnh thể chất vượt trội và tinh thần chiến đấu khi bị áp lực, anh trở thành một cầu thủ nguy hiểm trên sân cỏ. Dù vậy, anh cũng không thể vượt qua được những người có kỹ năng cá nhân xuất sắc. Eita Otoya là một trong những cầu thủ nổi bật trước khi tham gia dự án Blue Lock. Anh thi đấu cho trung học Kiri Gakure, được biết nhờ vào khả năng di chuyển linh hoạt và kỹ năng tấn công xuất sắc. Eita Otoya là một trong những cầu thủ có tốc độ và khả năng di chuyển không bóng tốt nhất trong Blue Lock. Hành trình của anh cũng không chỉ thể hiện sự linh hoạt, mà còn cho thấy sự tiến bộ không ngừng để trở thành một tiền đạo toàn diện hơn. Lần đầu xuất hiện, anh xếp hạng 33 sau vòng loại thứ 2. Sau đó, anh luôn nằm trong top 10 và chỉ có 2 lần là ở hạng 17 và 15. Hiện tại, anh đã lọt lại vào top 10 và đang ở hạng 9. Hajime Nishioka, được mệnh danh là Messi của Aomori, là một tiền đạo đầy tiềm năng tham gia dự án Blue Lock với mong muốn trở thành tiền đạo số 1 thế giới xếp hạng 29 trong cuộc bình chọn phổ biến đầu tiên. Xuất hiện sau khi vượt qua vòng loại thứ 2. Hiện là thành viên của Sunshine City của Anh trong liên đoàn Neo Egoist. Kỹ năng thì được nói là giống với Messi, nhưng do chưa chơi trận nào đàng hoàng nên chịu. Hiện tại, cậu đã out khỏi top 23 và ở hạng 36. Haruhiko Yuzu xuất hiện sau khi vượt qua vòng loại thứ 2, xếp hạng 98. Hiện là thành viên của Paris X-Gen của Pháp trong Neo Egoist League. Ngoài ra không còn thông tin nào khác. Jubei Ariu trước khi tham gia Blue Lock đã thi đấu cho trường cao trung Goko. Jubei Ariu là một trung vệ có thể hình lý tưởng, tư duy phòng ngự tốt và phong cách chơi bóng đầy thanh lịch. Cậu xuất hiện tại Blue Lock sau khi vượt qua vòng 2, đạt hạng 2 và từng bước khẳng định mình là một hậu vệ toàn diện. Cậu cũng thể hiện khả năng thích nghi tốt, không chỉ dùng chiều cao mà còn biết đọc trận đấu và ngăn chặn đối thủ hiệu quả. Trong toàn thời gian dự án, cậu luôn giữ được những thứ hạng cao trong tầm hạng 9, 12 và hiện tại cậu đang ở hạng 13. Kairu Sara Madara xuất hiện sau vòng loại thứ 2, được xếp hạng 51. Tham gia Blue Lock, anh đã vượt qua các vòng tuyển chọn. Hiện Sara Madara gia nhập đội Sunshine City của Anh, cùng với các cầu thủ như Nagi Seichiro và Chigiri Hyoma. Ngoài ra, anh chưa được thể hiện gì rõ ràng về mặt kỹ năng. Kenyu Yukimiya thi đấu cho câu lạc bộ bóng đá trường trung học phổ thông Kunin, xuất hiện sau khi vượt qua vòng loại 2, xếp hạng 23. Kenyu Yukimiya là một trong những tiền đạo tài năng xuất hiện tại Blue Lock. Hành trình của anh không chỉ là sự cạnh tranh với các đối thủ mạnh, mà còn là cuộc chiến chống lại số phận. Khi anh mắc bệnh về mắt, có thể khiến sự nghiệp bóng đá bị đe dọa. Các kỹ năng của anh cũng nằm trong top đầu, với tốc độ nhanh cũng như thực hiện các động tác giả tốt để lừa đối thủ, thậm chí là cả đồng đội, và cũng như vào the flow. Hiện tại Yukimiya gia nhập đội bóng Bastard Munchen của Noel Noah. Tại đây, anh tiếp tục rèn luyện lối chơi cá nhân, tập trung phát triển khả năng tấn công 1 đối 1 và dứt điểm. Cậu luôn giữ một phong độ nhất định nên thứ hạng thay đổi không quá nhiều.
thường xuyên trong top 10 cho đến khi tham gia trận đấu với PXG, cậu đã tụt xuống hạng 14. Kyohei Shiguma xuất hiện sau vòng 2 và được xếp hạng 55. Sau khi đã vượt qua các vòng tuyển chọn thì hiện tại đang chơi cho Ubers. Rin Itoshi, kẻ được coi là mạnh nhất. Tuy nhiên, thứ hạng ban đầu của anh cũng chỉ là 221, nhưng anh luôn được biết đến với tài năng thiên bẩm, kỹ thuật toàn diện. Itoshi Rin bước vào Blue Lock với tư cách một thiên tài sở hữu sút xa chính xác, tốc độ, khả năng kiểm soát không gian và tư duy chiến thuật đỉnh cao. Thậm chí, anh còn có thể thao túng được cả đối thủ khi đã hiểu rõ họ. Anh là một trong những người đầu tiên vào được flow. Xuyên suốt dự án, Rin đã thể hiện sự vượt trội khi thống trị các trận đấu. Khi bước vào Neo Egoist League, Rin gia nhập Paris Exchange, tiếp tục phát triển khả năng tấn công độc lập và nâng cao lối chơi cá nhân. Và dù bắt đầu ở hạng thấp, nhưng ngay sau đó anh đã vươn thẳng lên top 1 và luôn chễm chệ ở hạng 1, chỉ có một lần tụt xuống hạng 7 và một lần ở hạng 2. Shingen Tanaka xếp hạng 5 sau khi vượt qua vòng loại thứ 2, vượt qua các vòng tuyển chọn. Hiện anh đang chơi cho Ubers của Ý. Yo Hiyori sinh ra trong một gia đình giàu có, nhưng áp lực từ cha mẹ đã khiến tuổi thơ của cậu trở nên ngột ngạt. Cha mẹ Hiyori đặt kỳ vọng cực kỳ cao, buộc cậu phải luyện tập không ngừng nghỉ để đạt đến sự xuất sắc, khiến Hiyori dần mất đi niềm vui với bóng đá, biến đam mê của cậu trở thành một nghĩa vụ nặng nề. Trước khi tham gia Blue Lock, cậu thi đấu cho Bambi Osaka Youth. Bước vào Blue Lock, Yo Hiyori là một trong những tiền vệ sáng tạo nhất tại Blue Lock, được biết đến với khả năng chuyền bóng chính xác, tư duy chiến thuật sắc bén và lối chơi đồng đội linh hoạt. Không giống như nhiều tiền đạo khác, Hiyori không theo đuổi sự ích kỷ hay ghi bàn cá nhân, mà tập trung vào việc kiến tạo và hỗ trợ đồng đội tỏa sáng. Dần dần, trong môi trường cạnh tranh khốc liệt, Hiyori bắt đầu khám phá lại tình yêu về bóng đá, nhận ra rằng cậu có thể chơi với chính mình, chứ không phải để làm hài lòng bất kỳ ai khác. Đây cũng chính là động lực giúp cậu phát triển mạnh mẽ hơn trong Blue Lock, trở thành một tiền vệ sáng tạo với tầm nhìn chiến thuật và kỹ năng chuyền bóng vượt trội. Tại chương 233, mức rank đầu tiên của cậu được công bố là 291. Tuy nhiên trước đó lần đầu xuất hiện thì cậu ở rank 27, sau đó là 18, 22 và hiện tại là 16. Tabito Karasu được biết đến với tư duy bóng đá thiên tài, kỹ năng phòng ngự toàn diện và lối chơi khó đoán. Với thái độ kiêu ngạo, tự tin và thích khiêu khích đối thủ, Karasu luôn coi mình là cầu thủ xuất sắc nhất và không ngại thể hiện điều đó. Trước khi tham gia Blue Lock, cậu thi đấu cho Bambi Osaka Youth. Xuất hiện sau khi đã vượt qua vòng 2, cậu được xếp hạng 69. Bắt đầu hành trình tại Blue Lock với tư cách là một tiền vệ phòng ngự xuất sắc, sở hữu tư duy chiến thuật sắc bén, khả năng pressing tầm cao và lối chơi đầy khó chịu. Khi bước vào Neo Egoist League, Karasu gia nhập Paris Exchange dưới sự dẫn dắt của Loki, nơi cậu không ngừng hoàn thiện bản thân, mở rộng khả năng hỗ trợ tấn công và kiểm soát nhịp độ trận đấu. Từ một tiền vệ chuyên phòng ngự, Karasu dần phát triển thành một cầu thủ toàn diện, có thể điều tiết trận đấu theo ý mình. Cậu đã từng luôn ở top đầu, nhưng hiện tại khi đối đầu với những đối thủ khó nhai, khiến rank cậu tụt xuống 20 và lên lại dần 16, 15 và 11. Tuy không còn ở top đầu nữa, nhưng cậu vẫn còn phát triển được tốt hơn. Yukio Ishikari. Trước đây anh từng chơi cho câu lạc bộ bóng đá trường trung học Nobiru. Xuất hiện sau vòng loại thứ 2, cậu xếp hạng 13. Tham gia dự án Blue Lock, được biết đến với chiều cao ấn tượng gần 2 mét, khiến cậu trở thành cầu thủ bóng đá trung học cao nhất Nhật Bản. Với lợi thế này, Ishikari có khả năng vượt trội trong việc đánh đầu và kiểm soát bóng trên không, giúp cậu dễ dàng ngăn chặn các đường chuyền cao và giữ bóng ngoài tầm với của đối thủ. Hiện tại, Ishikari là thành viên của Ubers Ý. Tiếp theo, tôi sẽ lần lượt đọc tên những người cút sớm do không vượt qua được vòng loại và không có thông tin gì, hay để vẽ ra nên thôi, gom lại thành một mẻ để điểm danh. Đầu tiên là những người ở team Y dài: Soichi Kagura hạng 261, Yuraki Ito 260, Ashime Suzuki 258, Fuma Rokaku 259, Tobio Madoka 262, Shinichi Konan 264, Hyuga Koshiba 257, Mareto Takeyama 256, Iori Sato 263. Tất cả đều bị out trừ Iki Niko. Tiếp tới là team X, gồm Yawara Banku hạng 249, Yuza Dokomo 245, Burai Daido 244, Ryan Sanga 243, Kosei Otsuka 248, Ruto Kora 247, Daiga Borinaga hạng 246, Chihiro Izaki hạng 253, Sukoteru Ayu hạng 252, Hato Meiji hạng 251. Toàn bộ out ở vòng loại trừ Baro. Bây giờ qua đội W, Eugene Koshinaka hạng 240, Takuma Isezaki hạng 239, Raito Fuwa xếp hạng 238,
Noboru Jigen hạng 237, Koki Meira hạng 242, Kai Tokita hạng 241, Yusei Amazora hạng 234, Hiromu Munakata hạng 235, Kei Shishiya hạng 236, cũng out hết ở vòng loại, chỉ có mỗi mình Wanima trụ được. Cuối cùng là tới team V. Rikiya Hohai xếp hạng 241, Masumi Atatame hạng 262, Kisaburo Hijikata hạng 231, Kanji Torikai hạng 227, Hirakazu Midorikawa hạng 227, Retsu Nerima hạng 230, Shuhei Ebina hạng 225, Sota Nemoto hạng 229. Khá hơn so với đám trên một chút là qua được vòng đầu nhưng mà out ở vòng 2. Cũng có chút biến động hạng nhưng không đáng kể và không có kỹ năng đặc biệt nên thôi. Nhờ có 3 đứa Reo, Nagi, Tsurugi nên lọt được thêm một vòng. Và đó là toàn bộ những cầu thủ trong Blue Lock được công khai trong dự án lần này. Dù nói là 300 nhưng chỉ tầm 80 đứa thôi, mà gần hết 40 đứa out sớm rồi. Hoặc là có thêm nhưng mà tôi không nhớ để liệt kê hết. Lỡ có thiếu ai thì hoan hỉ cho tôi nhé. Các bạn thấy sao về video này? Nếu thấy hay thì nhớ để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe kèm theo nút chuông thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những video hấp dẫn phía sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!